là một phần của hồ Tuyền Lâm mơ mộng, có rất nhiều cây cô đơn soi bóng xuống dòng nước trong veo. Trong một khung cảnh hoang sơ trữ tình lãng mạn, dưới ánh bình minh tỏa sắc màu quyến rũ, đắm say lòng người để quên cả lối về. Gần như tất cả những nhiếp ảnh gia trong nước và quốc tế khi gần đến mùa xuân đều đến nơi này giữa lòng hồ Tuyền Lâm, thành phố Đà Lạt, nơi có tên gọi là Suối Tía. Mời quý vị và các bạn cùng thưởng thức những tấm ảnh mình chụp và video mình quay.